Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Đậu hũ làm theo cách mới này á thì vừa đẹp lại thơm ngon, chấm với nước tương kèm thêm một tí xíu ớt hoặc là muối tiêu sẽ rất ngon. Mà thích ăn giòn thì chúng ta đem đi chiên. Khi chiên lên á, ở bên ngoài sẽ giòn, bên trong thịt đậu hũ thì mềm, cộng với lại cà rốt, miến tàu và nấm mèo. Thêm gia vị nữa đậm đà, ngon cực kỳ luôn. Đậu nành thì các bạn vo cho sạch đi, mình bóp mình chà cho sạch cái vỏ nào mà nó bong ra thì các bạn đãi đi, rồi sau đó chúng ta ngâm. Thì đây là đậu nành mình đã ngâm được 8 tiếng rồi nè. Bây giờ thì các bạn đem đi rửa xả sạch, sau đó chúng ta đem đậu đi xay nha. Hôm nay tôi dùng 1 kg đậu để làm đậu hũ. Và đậu thì ở đây tôi đã rửa sạch rồi. Bây giờ chúng ta đem đi xay. Thì với 1 kg đậu tôi đã lấy 12 lít nước để vắt ra được cái lượng sữa này đây nè. Thì sữa đậu nành thường sau khi vắt xong nó sẽ có những cái bọt á, các bạn hớt bỏ đi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đem sữa đi nấu. Mới nấu các bạn cứ để lửa lớn như thế này cho nhanh sôi. Thưa các bạn, món đậu hũ hôm nay tôi chia sẻ có các cái nguyên liệu đi kèm gồm có 20g hạt nêm, 4 muỗng cà phê như thế này, 5g đường, 1 muỗng cà phê, 5g hành tím, 2 tép, 15g hành lá, 10g nấm mèo. 10g ở đây tôi tính là cái nấm khô này nha các bạn. Thì nấm mèo các bạn ngâm nước cho mềm, sau đó lấy nước ấm rửa lại cho nó không có cái mùi hôi á, và chúng ta xắt hạt lựu nhỏ nhỏ như thế này. 20g miến. Miến thì tôi dùng nước sôi để trụng, các bạn vớt ra liền thì sợi miến nó sẽ mềm, và sắc nhỏ nhỏ khoảng cỡ phân rưỡi 2 phân ha. Cuối cùng là cà rốt. Ở đây tôi có 50g, các bạn cũng xắt hạt lựu ra rồi chúng ta đem đi luộc sơ để cho nó mềm. Bây giờ tôi sẽ đem đi luộc cái cà rốt này. Các bạn cho cà rốt luôn, rồi chúng ta nấu sôi 1 phút thì đem vớt nó ra. Chảo nóng rồi thì cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Hành thơm rồi thì các bạn cho cà rốt luôn. Tiếp đến là nấm mèo, các bạn cũng đảo đều lên luôn nha. Tiếp theo là hạt nêm, tôi dùng 1 muỗng cà phê 5g và 5g đường, 1 muỗng cà phê. Khi mà đã thấm gia vị rồi thì các bạn bắt đầu cho miến vô nha, cho miến vô đảo đều lên. Cho hành lá vào để giữ cho cái màu xanh của hành lá được xanh đẹp thì các bạn tắt bếp để cho vô, đảo đều lên nữa là xong. Tiếp theo tôi chia sẻ các bạn làm nước chua để kết tủa đậu hũ. Với 1 kg đậu tôi dùng ở đây 1 lít 2 nước, 2 muỗng cà phê muối, 15g. Cái muỗng cà phê này tôi múc hơi đầy thì 1 muỗng nó khoảng 8g á. Và ở đây là 140g giấm, 12 muỗng canh như thế này. Khi nếm thử thì các bạn thấy vị mặn hơi nhẹ thôi và vị chua vừa phải là được. Đó, nồi sữa của chúng ta lúc này đã sôi rồi nè. Khi nồi sữa sôi thì các bạn dùng cái vá chúng ta đảo nha, đảo sát dưới đáy nồi để nó không bị xít ở dưới đáy nồi, và giảm lửa đi không thôi nó sẽ trào. Sữa đậu nành thì các bạn cần phải nấu cho nó chín kỹ, nấu 5 phút đi, nó chín kỹ nó mới đảm bảo được an toàn thực phẩm. Nãy giờ mình nấu đã được 5 phút rồi, bây giờ chúng ta sẽ giảm lửa và cho nước chua vô. Để lửa nhỏ thôi, mục đích để duy trì cái độ nóng đó các bạn. Nước chua tôi sẽ cho vô từ từ nha. Và tiếp tục tôi cứ thế cho vô từ từ. Cái đoạn mà cho nước chua vô tôi sẽ không có cắt bớt video, bởi vì cái khó nhất trong cái khâu làm đậu hũ là cái việc cho nước chua vô này nè. Các bạn làm nó có ngon hay không là ở cái khâu này. Thì cứ cho vô từ từ thôi, không nhất thiết là phải cho hết cái phần nước chua mình đã pha, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái đậu mà các bạn mua và cái lượng sữa các bạn vắt ra nữa. Thì nếu như mà mình thấy nó kết tủa rồi thì mình ngưng, mình không cho thêm nước chua vào nữa. Cái
phần nước chua mà hồi nãy tôi pha đã cho vào đây 1/2 rồi đó các bạn. Bây giờ sẽ đậy nắp lại để chờ trong 3 phút thì chúng ta sẽ mở nắp ra để kiểm tra. Lửa vẫn để nhỏ các bạn nhé. Lúc này cái nước sữa nó cũng đã có kết tuổi nhẹ rồi nè. Ở gần đây thì nhìn thấy, không biết là các bạn nhìn qua màn hình thì có thấy rõ hay không. Bây giờ tiếp tục cho nước chua vào cái lượng nước chua còn lại vào. Đó, lúc này nó kết tuổi nhiều hơn rồi nè. Đó, lúc này các bạn nhìn thấy nó kết tuổi rất là nhanh, là nó thay đổi nhanh cực kỳ luôn nè. Đó. Có lẽ là hết cái ca này mình sẽ ngưng. Và mình sẽ kiểm tra lại cho các bạn xem coi cái lượng nước chua còn lại là bao nhiêu. Rồi, và bây giờ chúng ta tắt bếp đi và đậy nắp lại luôn nha. 3 đến 5 phút nữa, tùy theo cái lượng sữa nhiều hay ít nha. Thì cứ 3 phút các bạn mở nắp ra kiểm tra thử xem. Vậy là với 1 kg đậu và 12 lít nước, tôi dùng hết 1 lít nước chua này các bạn. Pha 1,2 lít, nhưng bây giờ còn lại đây là coi như non 200 ml á. Thế các bạn, sau 3 phút nè. Sau 3 phút mình mở ra kiểm tra thì thấy cái nồi đậu hũ nó đã kết tủa được xong rồi nè, nước trong rồi nè. Bây giờ chúng ta đưa ra và lấy cái đậu hũ cho vào khuôn. Các bạn ép cho ra bớt nước nha. Lúc này thì chúng ta cho hết cái phần hạt nêm hồi nãy vô là 15 gram á. Lúc đầu là 20 gram, mình đã sử dụng hết 5 gram để xào rồi. Tiếp theo thì chúng ta cho cái phần cà rốt, nấm mèo và miến xào vào đây. Trộn đều lên. Công đoạn này thì cứ nhanh tay lên, bởi vì nếu mà nó giữ được cái độ nóng thì nó mới dễ chắc đậu hũ, nó mới đẹp, nó mới mịn. Sau khi trộn đều rồi thì các bạn làm cho nó đều ra nha, đàn cho nó đều ra, vừa đàn vừa ấn nhẹ nhẹ để cho nó dễ xuống này. Chúng ta tiếp tục cặp lại, dùng cái tấm đè này ép nó xuống. Các bạn dùng sức ấn vừa phải nha, để cho cái nước nó chảy ra và nó có cái độ ép ấy, thì cái đậu hũ nó dè nén xuống nó mới đẹp, nó mới mịn cái mặt. Các bạn nén xuống rồi thì để cái miếng đè này ở đây cho mình 10 phút. Cái tấm đè này rồi của mình đó là nó nặng 1 kg đó. Nếu như mà bạn có thể để dành thêm cái vật gì nặng lên đây á, đừng có nặng quá, nó cũng vừa thôi. Miếng đè này chỉ để 10 phút thôi rồi các bạn lấy ra nha. Còn đậu hũ thì để thêm 1 lát nữa cho nó nguội bớt rồi mình đưa ra mình cắt, nó sẽ dễ hơn. Wow, đẹp quá. Đậu hũ làm theo cách mới này thì vừa đẹp lại thơm ngon. Các bạn không thích dầu mỡ thì chúng ta chấm với nước tương kèm thêm một tí xíu ớt hoặc là muối tiêu sẽ rất ngon. Mà thích ăn giòn thì chúng ta đem đi chiên. Khi chiên lên ở bên ngoài sẽ giòn, bên trong thịt đậu hũ thì mềm, cộng với lại cà rốt, miến tàu và nấm mèo, thêm gia vị nữa đậm đà ngon cực kỳ luôn. Video làm đậu hũ theo cách mới của mình đến đây cũng đã hoàn thành. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video kỳ sau.